It's going? Oh, okay, hello. Good evening, everyone. Chào quý vị. Today is the first day that we started our Phổ Chi. Ngày hôm nay chúng ta mới bắt đầu cái Phật thất. So, thank you for coming. Cảm ơn quý vị đã tham dự. And this is one of the two Phổ Chis we organize per year. One in the summer and one in the winter at the end of the year. Đây là một trong hai cái Phật thất mà chúng ta cử hành trong mỗi năm, là một cái mùa hè, một cái mùa đông cuối năm đấy. And it is truly, it takes a lot of blessings to be able to encounter this particular Dharma. Có nhiều cái phước lắm có thể gặp được cái pháp như vậy. Because this is the rebirth Dharma that enables us to get out of the wheel of reincarnation. Tại đây cái pháp mà Đức Phật dạy thì giúp chúng ta đắc được cái giải thoát. Okay? Thoát khỏi cái vòng luân hồi này. It's because we human beings have been revolving, all been revolving ceaselessly in a wheel of reincarnation for such a long time. Chúng ta đã từng luân hồi trong cái lục đạo này đã từ vô thỉ rồi, từ lâu rồi. Since beginning of time, no one knows when it even all began. Không ai luôn biết được luôn á. Là cái đây là một cái quan niệm của Đại Thừa rất là đặc biệt. Đại Thừa có cái quan niệm rằng là vô thỉ. This is a very special concept in Mahayana, where the concept of beginningless time, okay, meaning that it started whenever, way back then, and no one has any idea when it started. Nó bắt đầu vô thỉ, có nghĩa là nó bắt đầu từ lúc mà xa xưa mà không ai thực sự không còn nhớ được là từ lúc nào nó bắt đầu cả. And it turns out that interestingly, that we have been going up and down, submerging and in the sea of suffering for all this time. Và chúng ta đã bấp bênh trong cái lục đạo, trong cái vòng luân hồi này đã từ lâu rồi. And we have no idea, mà chúng ta không biết được. Because every time we die, we born, we forget. Tại vì mỗi lần chúng ta mà được qua cái tử và cái sanh đó thì chúng ta quên hết. Okay? We born, we don't know anything at all. Mình sinh ra không biết gì hết đó. And we go through life, sống, and we endure all kinds of suffering in this higher world. Chúng ta nhẫn chịu những cái khổ sở trong cái cõi ta bà này. And we are becoming so adept at enduring suffering that we accept it as part of life. Chúng ta khổ quen rồi, thành chấp nhận cái khổ là cái cuộc sống mình là như vậy. Not until the Buddha came along, Shakyamuni Buddha came along and said, no, I don't have to accept this kind of suffering. Đức Phật Thích Ca Mâu Ni xuất thế mới cho chúng ta thấy rằng theo cái gương của Ngài đó là Ngài không chấp nhận chúng ta phải cần khổ sở như vậy. Okay? It makes no sense for us to continue to suffer like this. Rất là vô lý. Tại sao chúng ta phải chấp nhận cái khổ sở trong cuộc đời này? Okay? And unfortunately, that's our psychology. Đó là cái tâm lý chúng ta. We don't know what to do about it. Không biết làm gì được hết. And that is why we kind of turn the other way. Vì không biết làm gì được hết, thành chúng ta lầm lờ. Okay. And Shakyamuni Buddha says, I showed us a way to get out of this suffering. Đức Phật Thích Ca tu cho chúng ta thấy con đường để mà đắc giải thoát. And he realized that you have to realize that he came from a very privileged background. Mình phải nhớ rằng
là cái Đức Phật là xuất thân từ cái hoàng tộc. Okay. In India, where he belongs to the warrior class, he was a crown prince, sinh bên nước Ấn Độ, được cái dòng là dòng chiến sĩ, gọi là hoàng tộc, là làm thái tử đó. And yet he has a very very fulfilled life. Ngài sống một đời rất là đầy đủ, rất là đầy sung sướng, được hưởng thụ. Okay. And yet he realizes one thing that he cannot escape. Mà ngài cảm thấy rằng có gì thiếu, có một cái mà ngài không thể thoát được. It is something called death. Đó gọi là cái tử. Okay. No matter how much money you have, no matter how smart you are, cái việc có thông minh thế nào như nữa, cái việc có giàu có như nào như nữa, eventually you have to face death. Cuối cùng có thấy cái chết. Okay. And you know, there's a fact of life that most people are confronted with it, and yet they simply choose ignore it. Những người nhân loại này thấy khi thấy cái tử thần tới, thấy cái tử thần nó sắp tới rồi vẫn lầm lơ thôi, không biết làm gì được hết. In fact, I have many of my friends, có những bạn bè của thầy are either retired or about to retire. Đại đa số bạn của thầy đó là hoặc là về hưu rồi, hoặc là sắp về hưu rồi. And quite a few of them are very successful with the careers and their financial achievements. Có nhiều người bạn của thầy đó, họ rất là thành công trong cái công việc của công ăn việc làm của họ, và nhiều người cũng khá giàu lắm. And I should talk to another, just one of my friends, mới nói chuyện một người bạn. And he says that the last 10 years, his net worth was increased by tenfold. Bạn thầy nói đó, 10 năm qua đó, cái tài sản ông tăng lên gấp 10. And yet he feels so unhappy. Mà cảm thấy là rất là thiếu hạnh phúc. Why is that? Tại sao như vậy? It's because he has a hard time getting along with others. Tại vì không biết làm sao mà giao tế với người khác. Doesn't get along with his children. Ngay đứa con cái mà nó cũng không nể mình nữa. And he has no idea what to do with his life. Khổ dễ sợ, thầy thấy mà khổ tội dễ sợ, không biết phải làm gì với cuộc đời của mình. He doesn't realize, he doesn't even dare look at the fact that it won't be much longer before he has to die. Không dám nhìn rằng cái sự thật là mà không bao lâu nữa mình phải gặp tử thần. And I don't even dare tell him that he's severely depressed. Thầy bạn rất thân của thầy, mà thầy không dám nói luôn nữa. It's very close friend of mine, and yet I don't dare tell him that you're so severe and depressed. Không dám nói luôn nữa. Okay, and it's so sad to see that people are they invest so much of their life and their resources and their blood and sweat to achieve something in order to let go, to become useless to them. Thế tội cuộc đời con người đó, người ta bỏ nhiều sức lực, tâm huyết như vậy để làm tiền, để tìm cái sự thành công, rồi cuối cùng phải bỏ mà đi. Okay, it's so refreshing. I've been in touch with some of my friends recently, and it's so fascinating and how these smart and successful people are so blissfully ignorant. Cái thầy rất là ngạc nhiên là những cái người có thành công như vậy, rất là thông minh, có học thức như vậy mà không biết gì hết về cái sanh tử. Okay, I'm sure you also know such people as well. Chắc chắn thì có quý vị có quen những người như vậy lắm.
And they don't people don't realize that the biggest issue in life is birth and death. Đức Phật tới cái thế gian này để nhắc chúng ta cái đại sự là cái sanh tử. And yet we spend our lives pursuing things that are not helpful towards resolving this birth and death issue. Chúng ta bỏ cuộc đời đi theo đuổi cái gì đó, mà nó không có cái lời gì cho giải quyết được cái vấn đề sanh tử của chúng ta. Okay. We live, we suffer, mình sống rồi cực khổ. Like my friend, he has a lot of money and yet he's so unhappy. Như bạn của thầy nó có nhiều tiền nghĩ sợ nhưng đều rất là bất hạnh. He's so unhappy. Okay. He doesn't fool around anything. Họ không có lăng nhăng, cũng không đi uống rượu. He doesn't drink, he doesn't gamble. Không có đi đánh cờ bạc, không có bồ bịch. So what does he do for fun? Thì mình nghĩ ông làm gì để vui vẻ? Working. He's bored at work as well. Làm việc cũng chán. He says, I make money by I'm not challenged. Làm việc ra tiền nhưng đều không có gì thích thú hết. Okay? What does he do for fun? Làm gì để mà vui? He's talking about now starting a $1.5 million project so that he can make more money. Ông nói là đang dụ vợ. He's trying to talk his wife into agreeing to do a $1.5 million small project with him just to make some more money. Đang dụ vợ là làm thêm tiền để mà 1,5 triệu nữa, một cái project nhỏ 1,5 triệu nữa để mà được tăng thêm tiền nữa. And he doesn't enjoy spending money, even he makes a lot of money. Không thích xài tiền. Okay, he's worried to death. His children will not be able to be successful like he is. Sợ là con cái mình không đủ sức để mà thành công như mình. Because his children are not very good students, học hành nó dễ sợ lắm. Okay, and I was so surprised that people can be so miserable their entire life and have no clue. Mình thấy sống cuộc đời mình thấy cực khổ như vậy đó, mà không có ý thức được cái chuyện đó. Okay, we have here a young man here in his how old are you now? 30, 45. He's 26. And he chose to shave his head after graduating from college. Đây mà có mình trong ngày hôm nay chúng có một cái ông sa di mới 26 tuổi mà đã ra hai cái bằng cử nhân xong rồi cạo đầu. Okay, there's some kind of wisdom somewhere there that ordinary people wouldn't have. Cái đây có một cái trí huệ gì đó mà người thường không có được cái chuyện này. It's amazing that people we don't have any idea about the dangers of the revolving the wheel. Chúng ta không ai biết cái sự nguy hiểm của cái vòng luân hồi này. Okay, we fail to understand. We fail to be. We haven't been taught. Ít người mới được dạy rằng là cái luân hồi nó cực kỳ nguy hiểm. Okay, extremely dangerous. This reincarnation process. Okay, and the Buddha got out of it. He found a way to get out of it. Đức Phật tìm một cách đắc được giải thoát. He got liberated by becoming enlightened. Đức Phật đắc được giải thoát. Thành bà nhờ cái đắc được giác ngộ. Whereas he realized that most of us won't have the aptitude, the capability to become enlightened in one lifetime like he did. Nhưng đầu Phật Thích Ca Mâu Ni biết rằng đại đa số chúng ta không đủ cái căn cơ để có thể giác ngộ trong một cái kiếp này.
Okay. And that's why he taught us the rebirth Dharma. Bởi vì Ngài mới dạy chúng ta cái pháp vãng sanh. If we recite the Buddha's name, niệm Phật, like we've been doing all afternoon, thì chúng ta, you see, Lũng is complaining. He said, I am beginning my life. Why are you talking about suffering? I don't want to hear this. So he says that if you recite the Buddha's name, we are creating blessings for our rebirth to the Pure Land. Chúng ta niệm Phật cả chiều như vậy, buổi chiều như vậy, để tạo cái công đức để mà có phước mà đi đắc về vãng sanh Tây phương Cực Lạc. Okay, and that is a easier way to attain liberation. Đó cái phương pháp mà đắc giải thoát nó dễ hơn nhiều là cái đắc là bằng cách đắc chứng đắc cái Phật quả, chứng đắc thành giác ngộ. Alright, any questions? Ngày hôm nay có ai có thắc mắc gì không? Okay, so he taught this Pure Land Dharma. Ngài dạy cái pháp vãng sanh này. He started by teaching the Pure Land Dharma to the kings and queens. Ngài dạy cho cái pháp này cho mấy cái vua chúa. Okay, and these kings and queens, thanks to this rebirth Dharma, attain liberation. They got reborn to Amitabha's Pure Land. Thì nhờ cái vậy mà ngay cái vua chúa đó, người ta đắc được vãng sanh về Tây phương Cực Lạc. It turns out that a lot of kings and queens in our human realm are strong believers in the Pure Land Dharma. Rất có nhiều vua, hoàng đế tin tưởng về pháp vãng sanh này. Okay, and so that's why we organize this Buddha Recitation week, this Buddha Recitation retreat. Bởi vậy chúng ta mới tổ chức cái Phật thất này để giúp quý vị có cơ hội vãng sanh, so that we can help plan our causes for rebirth to the Pure Land. Hopefully, at the end of this life, hy vọng là cuối cái cuộc đời này, chúng ta hy vọng mọi người đều đắc vãng sanh được tất cả. Okay? I hope that we all will be able to attain rebirth to the Pure Land. All right? The rebirth Dharma, cái pháp vãng sanh này, you can do it. You can attain rebirth. Allows you to attain rebirth by in two ways. Pháp vãng sanh này giúp quý vị có thể giúp quý vị đắc cái vãng sanh được bằng hai cách. Either by self-help or by self-power or others' power. Cái đắc vãng sanh bằng nhờ tự lực hoặc là tha lực. Okay. It's indeed a very, very special, a very a big privilege to be able to learn about this Pure Land Dharma at Blue Mountain Temple. Thực ra nó thật cái Lưu Sơn Tự mình rất đặc biệt, mình có được cái đại phước mới là tu được cái pháp vãng sanh này ở đây. It's because we're starting what I call American Pure Land Buddhism. Như thầy nói đó, nôm na nói đó, là chúng tôi đang bắt đầu cố gắng giảng thêm về cái pháp vãng sanh của cái xứ Mỹ này. Because we are trying to tailor it a little bit so that it's more suitable to the times, to this day and age, and to the Westerners. Để mà nó có lý hơn cho người Tây phương, cho cái thời đại này. Okay. And so if we need to the objective is to help you
attain rebirth. Cái mục tiêu chúng tôi đó là giúp quý vị đắc vãng sanh. The sooner the better, càng sớm càng tốt. Okay. Preferably this lifetime. Tốt nhất là kiếp này. Because it's very hard to once we don't, if we don't make it, that means we have to go back to the reincarnation wheel, and you never know when is the next time you will be able to encounter the rebirth Dharma again. Tại nếu như kiếp này quý vị không đi kịp á, không đi được á, thì không biết là kiếp sau chừng nào mới gặp được cái pháp, cái đại pháp này để mà đắc vãng sanh. Okay, and that's why it's the way the Asian practice the Pure Land Dharma. Bởi vì cái người Á Châu khi mà người ta tu cái pháp vãng sanh này, and they fail, they lack this sense of urgency, họ thiếu cái tinh thần cấp bách này. Okay, and that is when we practice this again, we want to attain rebirth very quickly. Okay. Bởi vậy chúng ta cái pháp vãng sanh chúng ta đó là cố gắng đắc cái đi qua Tây phương Cực Lạc càng sớm càng tốt. Alright. In order to go there, you can get there by two ways. Hai cách mà tới đó. One is help. Thứ nhất là gọi là tự lực. And the other is others help. Và cái kia là tha lực. Cái cách thứ nhì là tha lực. Okay. Self-help meaning that tự lực có nghĩa là you create the conditions for you to attain rebirth. Tự lực có nghĩa là mình tạo cái duyên để mà mình đắc được vãng sanh. Okay? One first such thing, cái mà đầu tiên hết, cách đầu tiên hết cái tự lực is you enter the Buddha Recitation Samadhi. Cách đầu tiên là quý vị nhập cái niệm Phật tam muội. Okay? We recite the Buddha's name for the goal. The first goal is to enter this Buddha Recitation Samadhi. Mình niệm Phật là cái mục tiêu của mình là thứ nhất là mình cố gắng mình đắc được cái niệm Phật tam muội. Alright? What is this Buddha Recitation Samadhi? If you are able to enter this Buddha Recitation Samadhi, nếu quý vị đắc được cái niệm Phật tam muội này, then you are guaranteed to attain rebirth to the Pure Land. Nếu như quý vị đắc được tam muội, quý vị chắc chắn sẽ đắc được vãng sanh. This is what Amitabha Buddha promised us. Đây là Đức Phật A Di Đà đã có cái nguyện như vậy. He has this great vow. He says that if you are able to recite my name, Ngài nói rằng, Ngài nguyện rằng, nếu quý vị có thể niệm Phật, niệm cái hồng danh của Ngài 10 times with one mind unconfused, thì niệm hồng danh mà của Ngài 10 lần mà với nhất tâm bất loạn, one mind unconfused, then at the end of your life, I will appear in front of you and to bring you back to my country. Thì Ngài nói nếu quý vị làm được như vậy, thì khi mà quý vị chết, khi mà lâm chung đó, thì Như Lai sẽ tới hiện trước mặt quý vị, đem cái đài hoa sen tới để tiếp dẫn quý vị về cõi Tây phương Cực Lạc. Okay, and so that's why we spend the Buddha Recitation retreat in order to improve our samadhi, Buddha Recitation Samadhi, until we are able to enter this Buddha Recitation Samadhi. Bởi chúng ta có cái pháp tổ sư mới tạo cái pháp là cái Phật thất này để giúp chúng ta đó cái công phu cái được rèn luyện để mà nhập được cái niệm Phật tam muội này. Alright, any questions? Ai thắc mắc gì không? Yes. I'm sorry? How those people who achieve this Buddha Recitation Samadhi achieve what? With no samadhi. Lower samadhi.
are able to have so much money and power and success, right? Có câu hỏi, the question, câu hỏi là tại sao có những người mà không có định lực hoặc là định lực thấp mà ta đạt được cái sự thành công về tiền tài, danh vọng, tại sao như vậy? You asked the wrong guy. Hỏi sai người rồi. You should ask someone who is successful, who has no samadhi power, like Mr. President. Okay? Cái vị nên tới học mấy ngày. You should enroll in Trump University. Nên học tổng thống Trump mới biết được. What do you think? Cái vị nghĩ sao? Yes, Juan. Why people have no cultivation, no samadhi power, and yet they are so successful, they are so rich? They even become presidents. They don't stop until they get what they want. They don't stop until they get what they want. Họ không có nhục chí, họ sẽ chỉ ngừng khi nào họ đạt tới mục tiêu của họ. Any other way? Of course, that's the formula of success. Thành công phải cần như vậy. Absolutely. Yeah. And any other way? Yes. Didn't you repeat someone? You know, didn't someone say that already? Có người nói như vậy. Someone said that they have prior blessings. Họ có cái phước báo của kiếp trước. Okay, that's why it happened. It turns out that the money you have, the wealth you have, sự thật là như vậy thưa quý vị. Cái sự tiền tài của quý vị, the success you have, the career you have, cái sự thành công trong cái công ăn việc làm của quý vị, it's from your blessing, chỉ là từ cái phước của quý vị thôi. No more than that. Nó giản dị như vậy. Okay? You have money because you have blessings. Money is the transformation or manifestation of your blessing. Cái tiền mình có chỉ là nó từ cái phước mình ra thôi. Okay? The worldly people, người thế gian đó, they become rich by robbing banks, by stealing from others. Có những người thế gian đó, người ta có giàu có tại người ta đi đánh cướp nhà băng hoặc là đi gạt người ta. Okay? And they do become rich, họ thành công, thực sự họ giàu. Okay? Okay? It's not a good way to become rich. Cái đó là không phải cái cách để làm tốt, để mà làm giàu. Because they basically are getting into debts. Thì còn như vậy họ chỉ mượn tiền thôi. Họ chỉ mượn cái phước thôi. Okay? All they're doing is they're borrowing from the banks. They're borrowing from others. Because if you steal from others, you steal from the bank, eventually you have to pay them back. Tại vì cái bị lường gạt người ta, ăn cắp người ta đó, coi người ta đánh cướp người ta này, cuối cùng cái vị phải trả lại cái nợ đó, chỉ là lấy làm nợ thôi. Okay? And that's why worldly people don't seem to understand. Bởi vậy cái người thế gian không hiểu cái chuyện đó. I really feel that these are fundamental things that most people don't even know. Đây là những cái căn bản của cuộc đời mà người ta không hiểu được. That's why, because when at young age, that we haven't been taught properly by our parents, by our teachers. Đó là tại vì cái tuổi trẻ chúng ta đó không được thầy giáo với cha mẹ chúng ta dạy rõ ràng. Okay, that is something called cause and effect. Có cái gọi là cái luật nhân quả. That is, if you practice giving, cái vị tu bố thí, then you are creating blessings for yourself. Quý vị đang tạo cái phước cho mình sau này. In the future, these blessings will manifest itself as fame and profit. Trong tương lai, cái phước này nó sẽ hiện ra trong cuộc đời quý vị bằng cái danh và lợi. Is that simple? Okay. And to give an example, thầy cho quý vị cái ví dụ. When the Buddha was in the world, hồi Đức Phật còn tại thế đó, he was walking along the beach. Ngài đang đi kinh hành ở nơi cái bờ biển. And he, Shakyamuni Buddha is so adorned, so
has such an awesome comportment. Đức Phật Thích Ca Mâu Ni đó, rất là oai nghiêm, rất là trang nghiêm, đẹp trai vậy sao? He's very very handsome. As he was walking down the beach like that by himself, of course everyone paid notice. Ai cũng để ý hết. Okay. And if you ever are able to see the Buddha in person, khi mà gặp được đích thân gặp Đức Phật, you can't help but feel a sense of respect and awe and admiration of this person. Khi vị gặp được Đức Phật, đích thân gặp được Đức Phật, tự động quý vị sẽ cảm thấy một cái sự cung kính, cái lòng thán phục. Okay. And so, not surprisingly, a small boy, một đứa con nít đó, took a glimpse of the Buddha, đứa con nít đó, thấy được Đức Phật. He was so happy, he was so in awe, he was so impressed. Nó thán phục Đức Phật quá. So he felt like making an offering to the Buddha. Muốn bỗng nhiên có cái lòng muốn cúng dường Đức Phật. But he's a poor beggar boy. Để nó là đứa ăn mày, ăn xin. So he grabbed down the sand and molded it into a cake. Nó lấy một tí ít cát, nó nắng làm cái bánh. And he came to the Buddha and offered the sand cake to the Buddha. Nó tới trước mặt Đức Phật, nó cúng Đức Phật cái bánh bằng cát đó. And the Buddha looked at him and accepted very kindly. Đức Phật nhìn cái thằng bé ăn mày đó cúng như Phật cái cát như vậy. Đức Phật một cách rất là từ bi mà nhận cái bánh đó. And he says, what is your wish? Đức Phật mới hỏi là cái nguyện vọng con là cái gì? And this is, by the way, this is an idea for you when you make an offering to the triple jewel, to the Buddhas and Bodhisattvas. Đây nhắc cái vị biết. Rồi lần mà cúng dường cho Phật Bồ Tát, remember to ask for a wish. Nhớ là xin xỏ nghe chưa? I would do it, you know. And this is I regret. Cái mà thầy tiếc dễ sợ. My entire life I regret. Cuộc đời thầy tiếc dễ sợ. I saw my master about 4 or 5 times. Được gặp Ngài Thiền Hóa 4-5 lần. And the only thing I ask of him is to live the home life. Thầy dạy dễ sợ. Gặp được 4-5 lần mà xin một lần thôi là xin được xuất gia thôi. Okay? I should have asked him to become a great monk, great and wealthy monk and famous monk. Đáng lý mà xin, sợ mới nói là con xin được trở thành một hòa thượng nổi tiếng và giàu có nữa. That I wouldn't have to suffer and be so poor. Vậy thầy không phải nghèo khó mà khổ sở như ngày hôm nay. Okay? It's too late now, bây giờ trễ quá rồi. Anyway, so the boy said, I would like to one day become a fearsome king, a fearsome warrior. Nói ông đưa thằng ăn mày nó nói là con nguyện vọng của con là trong tương lai con trở thành một cái ông vua mà rất là người ta kinh sợ, ta sẽ nể sợ. Okay. And the Buddha said, so be it. Đức Phật nói được, nhưng lại theo cho con được tỏ ý. And later that boy, after the Buddha died, sau này Đức Phật chết rồi, the boy was reborn into India. Sau này thằng con nít đó nó sinh vào cái cõi nước Ấn Độ and became the Ashoka king, và được làm vua A Dục. Okay, and he's very ugly. Nó xấu dễ sợ, xấu quắc à. Ông vua A Dục là xấu không thể tưởng, xấu trai không thể tưởng. Ashoka is such a ugly man. Okay, and yet he's very skilled in the art of war, in the warfare. Đều đánh binh giỏi dễ sợ. And he's a very very strong warrior, và làm chiến sĩ rất là giỏi. And he conquered a big part of India and the world. Vua A Dục đã chiếm gần cả cái nước Ấn Độ luôn. Okay, and so you see, what I'm getting at is when you practice giving, you create a lot of blessings. Bởi vì thấy không? Ý thầy nói là cái vị muốn có phước là phải biết cúng dường. Okay,
I'm serious about this. You want to go to be well off in the future. Quý vị trong tương lai muốn khá giả đó, thì you have to keep on giving, cứ bố thí thôi. Okay, and don't worry about it. Đừng có lo gì hết đó. Okay, and eventually in the future you become your conditions will arise for you to have wealth and fame and profit, wealth and fame. Thì trong tương lai chắc chắn quý vị sẽ được giàu có và được nổi danh. No two ways about it. Okay, you will become famous, you will become wealthy if you practice giving. Là vì nếu quý vị mà biết tu, tin vào tu và bố thí đó, thì trong tương lai quý vị chắc chắn sẽ giàu có và quý vị sẽ nổi tiếng. Alright? Yeah. Unfortunately, for some of these people, that original question asked, why is it some people are so low level and yet so rich and famous? Câu hỏi nó nói tại sao có người ta căn cơ thấp mà tại sao giàu có như vậy? It's from their blessings, from a prior life or the prior blessing. Cái đó là nhờ cái phước báo ở kiếp trước. Okay, and it turns out that these people, they're low level and yet they're so rich and famous. Họ trình độ thấp, căn cơ thấp mà giàu có. It's because they're abusing the blessing. Tại vì họ phí phạm cái phước báo của họ. Because those blessings, if you use them to enjoy the worldly benefits, then you use up your blessings. They're such a waste. Nếu như quý vị dùng phước báo của mình để mà hưởng thụ trong cái thế gian này, thì quý vị chỉ phí cái phước mình thôi. Whereas that's what happened to these people that you probably are wondering about, why is it they're low level and yet they're so rich and famous? It's because they're confused. Thì thành câu hỏi là tại sao mà trình độ thấp mà giàu có mà nổi tiếng như vậy? Tại vì họ bị mê muội. Okay, that's why it's very very dangerous. Cái biết bởi vậy cái luân hồi nó nguy hiểm lắm. Don't think don't criticize them, don't laugh at them. Thầy khuyên quý vị đừng coi thường những người như vậy, đừng có chọc quê người ta. Because it could happen to you. Quý vị làm như vậy, quý vị có thể trong tương lai quý vị sẽ như vậy đó. Because it turns out that each one of us, sự thật á, mỗi người chúng ta đó, we have bad seeds as well as good seeds. Chúng ta có những chủng tử tốt và xấu, lộn loạn nhau. It's all mixed bag. Okay? In our eighth consciousness, trong cái ái lại giải thức chúng ta đó, nó có đủ cái loại chủng tử mà tốt, cái xấu ở trong nó, hỗn loạn ở trong. In our consciousness, eighth consciousness, alaya consciousness, we have all kinds of seeds that are both good and bad. Okay? Đủ loại chủng tử hết đó. Thành ra cái gì mà chọc quê cái ông tổng thống, if you make fun of our fearless president and you say such a low level, I'm just making an example, it may not be true. Thầy cho cái ví dụ như vậy đó, là hàng như mình chọc quê ông tổng thống của mình, nói là người trình độ thấp mà tại sao giàu có như vậy? Okay, why is it such a low level and yet so rich and successful? If you do that, chances are that next time you become a human, you will be a low-level person who is rich and famous. Cái gì mà nói chọc quê ông như vậy, trong tương lai mà quý vị trở thành con người đó, thì rất là có thể là quý vị sẽ thành một người trình độ thấp mà được giàu có và nổi tiếng. Dễ sợ không? Be careful. Okay? That thought of derision, that thought of deriding someone else it will make you become such a person. Cẩn thận với những cái tư tưởng đó, tư tưởng mà khinh thường người ta, là trong tương lai quý vị sẽ ý chấp như vậy đó. I caution you. Okay. So that's why. See, these people, so that's not only people who are rich and famous because they are blessings. Thành thầy giảng quý vị biết á, những người mà có thành công,
trình độ thấp mà có giàu có mà có nổi tiếng đó là tại vì họ có phước. It's because number one, they have blessings. First of all, okay, they have blessings. And number two, lý do thứ nhì, it's because they probably make fun of people who are low level and rich and famous. Và cái thứ nhỏ thì họ đã từng chọc quê những cái người mà trình độ thấp và giàu có và nổi tiếng. So be careful out YK. Cô YK cẩn thận. Okay? So even though when we practice giving, even though we say, I want to create blessings to attain liberation, thì mặc dù chúng ta tu hành bố thí với cái mục tiêu, cái nguyện vọng chúng ta là tạo cái phước đức để mà đắc giải thoát, transcendental blessings, tạo cái phước xuất thế. And yet, if you're not careful, you plant these seeds, they will manifest as worldly blessings. So quý vị không cẩn thận, những cái phước xuất thế đó, nhiều khi nó thể hiện ra bằng cái phước tài thế để nó làm quý vị nó đọa, and then you fall. Okay? You're low level and you're rich and famous, you create so many offenses, you're going to be in big trouble. Okay? Quý vị, những người giàu có sự thành công đó, danh vọng đó, mà họ tạo biết bao nhiêu cái nghiệp mà lúc mà chết là đọa. Okay. All right. Yeah, so that's why it's very important to think about our future. Tại mình sống mình phải nghĩ trong tương lai một tí. Future, I mean future lifetimes as well. Thì trong cái tương lai thì nói là cái cuộc đời trong tương lai của mình đó, những cuộc đời sau của mình đó. Okay. The best way is to the better way to me is to buy some insurance to attain rebirth to the Pure Land. Thầy chủ trương rằng á, là chúng ta nên mua bảo hiểm để mà đi đắc Tây Phương, vãng sanh Tây Phương Cực Lạc. I feel that all of us should recite the Buddha's name. Tất cả mọi người đều phải dùng cái pháp tịnh độ này để mà gọi là cái bảo hiểm cho trong tương lai, cuộc đời tương lai của mình. It's insurance for our future lives. Okay, that's how I see it. Đối với thầy như vậy đó. Okay, we need to be smart about it. Mình phải khôn ngoan. We need to share this with the world. Mình phải chia sẻ với người ta biết. You know, the funny thing is, and I can't even. I've been seeing my best friend, my friend for a long time. I can't even find the opportunity to tell him. Mặc dù á, là thầy bản thân thầy lâu rồi mà thầy không có cơ hội nói không được. That's how difficult it is. Nó khó như vậy thưa quý vị. Người ta không đủ phước mà nói không được. When they don't have the blessings, you cannot tell them prematurely. Nói sớm quá là họ phỉ báng, là họ chết. If you tell them prematurely before they're ready, they will slander you. Slander the Dharma. Họ phỉ báng cái pháp là họ không cách nào hưởng đến cái pháp đó. Okay? And that's why you have to be patient. You have to help them plant blessings bit by bit. Thành mình phải kiên nhẫn, mình giúp người ta tạo cái phước từ từ. Just like we patient and help you plant your blessings by organizing these Buddha Recitation retreats. Như chúng tôi đó, giúp quý vị bằng cách từ bằng cách là tạo những cái Phật thất như vậy để quý vị tạo cái phước nó nhiều hơn. The more you participate, the harder you work, you will have more rebirth chances. Quý vị mà tu mà tích cực chừng nào thì càng có nhiều cái phước vãng sanh hơn chừng đấy. Okay, and does it answer your question? Yes. Okay. Okay. Any other question? Ai thắc mắc gì khác không? All right. And so the direct route is to enter the Buddha Recitation Samadhi to achieve it yourself. Thành cái cách mà tích cực nhất á, the most active way approach is to try to enter this, develop this Samadhi, Buddha Recitation Samadhi. Là cách là mình phát triển được cái niệm Phật tam muội này. Okay. And all you have to do is very simple, is to recite the Buddha's name. Rất giản dị, quý vị tạo phước bằng cách là niệm Phật. Okay. Keep reciting the Buddha's name.
Okay, niệm Phật như vậy. When you recite the Buddha's name, it will eradicate your offenses. Nó xóa những cái tội của chúng ta. And create blessing. Nó tạo phước cho chúng ta. And that's why you keep on reciting it. You have a very good chance to enter the Buddha Recitation Samadhi. Thì trong tương lai quý vị sẽ đắc được cái niệm Phật tam muội. Okay? If you enter this Buddha Recitation Samadhi, you have nothing to worry about. Cái đây là quý vị không còn gì lo âu là khi quý vị nhập được cái tam muội này. Okay? You can choose to goof off the rest of your life. The Buddha still will come and will take care of you. Ngay cái này cái vị tu mà nhập được xong rồi, cái vị mà là cô quản nữa, Đức Phật cũng tới cứu cái vị như thế. I know the most monks and nuns don't like to tell you this. Thầy biết là những cái thầy cô không muốn nói cái vị nghe chừng này. All the monks and nuns tell you that you need to to recite the Buddha's name until the end of your life, until you attain rebirth, until you for you to attain rebirth. Chứ người nói như vậy. Đó là cái gì phải niệm Phật hoài liên tục cho tới khi mà quý vị chết luôn, mãn phần luôn mới có đắc được vãng sanh. No such thing. If you are able to enter this Buddha Recitation Samadhi once, that's all you have to do. Quý vị chỉ cần nhập một lần thôi. That's it. And the rest of the time, go rob a bank, I don't care. Quý vị đi cướp nhà băng, đi gạt người ta, it doesn't matter anymore. Because at the end of your life, you will skip town. Chắc chắn cuộc đời quý vị sẽ được Phật tới rước về. Nó sướng như vậy. Okay. Yes, sir. Is there a specific level you have to be in order to enter the samadhi? No. So it doesn't matter. No. Doesn't matter. Câu hỏi. The question is, you need to have a certain samadhi level before you enter samadhi. Có cần tới cái trình độ nào mới đắc được cái niệm Phật năm muội? Người ta nói không cần thiết. Okay. It is, for example, ví dụ, okay, if it comes from your prior life's cultivation, như khi kiếp trước cái vị tu niệm Phật rồi, okay, now you recite the Buddha's name again, can you enter just like that? Cái vị kiếp trước á, đã tu niệm Phật rồi, kiếp này như khi cái vị niệm Phật bụng nhập cái tam muội ngay lập tức. Okay, is that easy? Sometimes that, nhiều khi nó dễ như vậy đó. So that's why keep reciting Buddha's name. Tại vì cái việc cứ niệm Phật thôi. Don't worry about it. Okay. But of course, you need to have that assumes that you have the prior blessings. You cultivated reciting Buddha's name already. Đây như vậy có nghĩa đừng có tưởng bở. Don't be lax about it. The thing is that easy. Đừng nghĩ nó dễ như vậy. It means that in prior lives, you practiced vigorously before. Kiếp trước quý vị đã tu rất nhiều lần rồi. In fact, you cultivated reciting Buddha's name umpteen lifetimes. So many lifetimes already. Quý vị đã từng tu niệm Phật biết bao nhiêu kiếp rồi. Okay? Every time you recite Buddha's name is for the express purpose of entering samadhi. I'm teaching you. Thì dạy cái vị pháp giảng gì như vậy. Mình niệm Phật, mục tiêu mình để đắc cái tam muội. Okay? Single-mindedly recite. Because the person I recite, Mito Phổ, is to hopefully enter the Buddha Recitation Samadhi. Mình niệm Phật, mục tiêu mình rất giản dị. Mình niệm Phật với mục đích là để nhập cái nạp muội này. Alright? Not to make money, not to become famous. Không cần niệm Phật không phải để mà trở thành giàu hoặc trở thành nổi tiếng. And you will, actually. You do that. You recite the Buddha's name, you will become famous, you will become rich. Trong cái vị niệm Phật, trong tương lai sẽ giàu có, trong tương lai sẽ nổi tiếng. No two ways about it. You will. Absolutely. Chắc chắn sẽ như vậy. Alright? It's just the problem is I can't promise you more, to give you specific dates and lifetime. Cái khó khăn của thầy là không biết là chừng nào quý vị mà kiếp nào hay là cái chừng nào năm nào mới tới được giàu có sang trọng. Okay? That's why we can't charge you money. Bây giờ không làm tiền, cài tiền quý vị được gì vậy đó.
We don't, because part of your attaining, the Mahayana Dharma practice is we all will become famous and rich. Những người tu Pháp Đại Thừa đều trong tương lai sẽ giàu có, nổi tiếng. No two ways about it. Okay? But because we're true Mahayana people, practitioners, we may be rich and famous, but we're not impressed by it. We are not attached to it. Này, mặc dù như vậy, những cái người mà tu Pháp Đại Thừa mà có căn cơ đó, giàu có sang trọng, giàu có và nổi tiếng mà không có tham cái giàu có, không tham cái danh vọng của mình. Okay? It just happens naturally, tự động đến như vậy. Okay. Any other questions? Anh thắc mắc gì khác không? Yes, ma'am. Be specific. What are you worried about? What did you do? What you vow what? Be specific. Get the book and show me. You know. Let's see. The vow, what about them? Okay. Okay. You have to bear with her because she practices a lot. That's why she has all of these pent up questions. So what are you? San Ye Jing Jin, right? And Xiu Jing Du Yin. So what is your question? Complete what cycle? Like right now? Reincarnation cycle? No, it's very simple. Your question doesn't make sense. The question, she says, do I need to go through the reincarnation cycle before we attain rebirth? Your idea, your understanding is not clear. Reincarnation simply means that you die and you're born and you come back to the sixth realm, okay, to the world. Cái luân hồi nó rất giản dị là quý vị chết xong rồi sinh vào lại trong cái lục đạo này thôi. Okay, I mean in the future, let's say for most of us, tất cả mọi người, đa số chúng ta đó, we die. After we die, next body could be in the hells. Kiếp sau có thể xuống địa ngục, phải chưa cô? For us, left form people, a lot of us will go down to the hells. Okay, or we are reborn as a hungry ghost, hoặc là chúng ta sinh vào cái cõi ngạ quỷ. Okay, why are you born a hungry ghost? Tại sao sinh vào ngạ quỷ? Because we are greedy for flavors, là tham ăn. For monks, it's greedy for flavor. Người xuất gia là tham ăn. Okay, tại gia là tham tiền. For lay people, it's greedy for money, for fame, ham danh vọng. For sex, tham tình dục. Okay, all right, all those things. You're greedy for things. Chances are that you'll be reborn as a hungry ghost. Okay, and another place where we can go is we go to animal realm, hoặc là một cái đường khác là chúng ta đi là đọa xuống làm súc sanh. Okay, we become a cute dog.
Sinh làm chó dễ thương, dễ sợ. Okay? So the next body is like that. For example, you love the dog so much. Chàng thương chó dễ sợ lắm. You plant the seeds to be reborn as a dog. Mình thích chó, thương chó là thường. For those of you dog lovers, mấy người mình thích chó đó, là trồng cái nhân để sau mình làm con chó. Serious. Julie said, "Oh, I ain't getting dogs." Okay, that's so. And another option is you can go to the Asura, hoặc là cái vị thần Atula. Asuras are very troublesome beings. Hoặc là Atula, mấy tụi đó thích đánh nhau, thích uống rượu. They like to drink and they like to fight, the big fights with you. Atula thích uống rượu mà thích đánh lộn với quý vị. Or we can be reborn as a human again, hoặc là sinh vào cõi người. Or reborn to the heavens, hoặc là sinh lên cõi trời. Okay? So that's what it means by reincarnation. Cái luân hồi như vậy thưa quý vị, it's very simple. You die and you go back to the six realms, possible realms. Luân hồi có nghĩa cái vị chết xong rồi sinh vào lục đạo đó, 6 cái con đường khác nhau. That's all it means. Okay? In order to get out, muốn thoát, that means that you get out of those six realms, you go to a higher realm. Cái vị đi cái cõi nó tốt hơn. For example, you be born, you go to the Arhat realm, hoặc cái vị trở thành A-la-hán. Fourth stage Arhat, that is. If you certify to Arhatship this lifetime, you will be free from the six realms. Cái vị mà kiếp này cái vị chứng được tứ quả A-la-hán cửu định đó, thì cái vị thoát được cái vòng luân hồi. You won't have to go to the six realms. Okay? Or you become a Bodhisattva, hoặc quý vị trở thành Bồ Tát. Or you become a Pratika Buddha, hoặc quý vị trở thành Bích Chi Phật. Or you become a Buddha, hoặc quý vị trở thành Phật. And those four realms are the realms where you out of the reincarnation wheel. A-la-hán, Bích Chi Phật, Bồ Tát và Phật là cái 4 cái cõi đó, là cái cõi mà thoát luân hồi đó. Another expedient is go to the Pure Land. Một cách khác là đi qua cõi Tây Phương Cực Lạc. So the question is, in order to get out of it, it's very simple. The answer is that as soon as you able to go to the Pure Land, that's when you're out of the real reincarnation. Does it help? No? Is that the question or is not the question? The three karmas, what? Oh, on page 55, trang of the Great Compassion Repentance, trang 55 của cái Đại Bi Sám. The vow, it says, I vow the vigorous of my three karmas. Tôi con nguyện là tinh tấn với trong cái tam cái nghiệp của con. Go through the Pure Land causes, trồng cái nhân để sanh khỏi tịnh độ. Until this body cast aside, cho tới khi cái thân này mà nó bỏ đi, I will for certain will forward to no other destiny and then attain rebirth. Mà con sẽ không đi chỗ nào khác mà tới chỉ đi qua đi qua cái Tây Phương Cực Lạc. Okay, what this vow here means. Ý nghĩa cái này nghĩa là sao? It means that I vow to cultivate vigorously. Là con nguyện là tu một cách tinh tấn. Okay, with my body, my mouth and mind karma. Tu một cách tinh tấn với tam nghiệp nghĩa là sao? Mình tu một cách tinh tấn với thân này. What does it mean? You vigorous with your body. Tinh tấn với thân nghĩa là sao? It means that when you recite the Buddha's name in the next few days and you're tired, you don't rest. Có nghĩa là trong mấy ngày nữa cái vị niệm Phật đó, cái vị mà cảm thấy thân mệt mỏi đó, đừng có nghỉ. Don't rest. Don't lean forward and sleep. Đừng có ngã trước mà ngủ. Okay, you sleep and rest, you're not vigorous with your body. Cái bị mệt mà nghỉ là không tinh tấn với thân của mình.
Would you like to see about vigorous for us left home people? Quý vị biết những cái người mà tinh tấn, người xuất gia chúng tôi, tinh tấn chúng tôi ra sao? Okay. I like to share with you some pictures of how vigorous we cultivate at Blue Mountain Temple. Thì muốn chia sẻ cùng quý vị là những cái hình ảnh tinh tấn của tu hành tinh tấn của chúng tôi tại Lưu Sơn Tự. Let's see. Right here. Okay. Hình ảnh rất là tinh tấn. Ở phía bên phía nữ, sư môn cũng thấy không? Show it to okay. How vigorous we are with our body karma. Mình tinh tấn tu với cái thân chúng ta. Show it to the old nun, please. Show it to them. Okay? Okay, and go back two photos. Show the woman and the men's side. They're also very vigorous. Đàn ông chúng tôi cùng tu rất là tinh tấn. One more. No. One more. That's the men's side. Yeah. One more. Well, Master Shenche is working hard. We also cultivating hard. And go take a picture in the back here just for the heck of it. Not too loud. Okay, thank you. There you go. So that's what it means. We vow to be vigorous of the body. Thành mình quý vị nguyện, thank you. Nguyện là tinh tấn với cái thân mình. Meaning that when you cultivate, you don't rest when you're tired. Mệt, đừng có nghỉ. Alright? When you're vigorous with your mouth karma, tinh tấn với cái miệng mình. Meaning that you recite until you can't recite. Even if you can't recite anymore, you know, and your voice is hoarse, you still recite. Hồi mà bên Phạm Thực Thành, ngày Tuyên Hóa còn người ta niệm Phật, mấy ông niệm Phật là họ không có cái microphone đâu. You know, in the early days, in the city of 10,000 Buddhas, my master organized these Buddha Recitation weeks. They have no microphone. Không có tiền mua microphone. They had no money. Không có tiền mua microphone. Thành ra cô thấy cái Phật điện của Phạm Thành không? Nhớ cái Phật điện nó to như vậy mà ông sư ông kể, this is a monk who was trained by my master, told me himself in person. He says, we recited the entire week without microphone at the Buddha Hall, which is about 6 times bigger than this, 10 times bigger. Okay, no microphone, không có cái microphone luôn. And he says, you know, your voice are hoarse and you keep reciting. Okay, niệm Phật đến lúc mà nó mất cái giọng luôn. Okay. All right. So you keep reciting
You don't say, I don't want to recite too much because now my voice is becoming hoarse, I'm gonna lose my voice. Đừng nói là niệm Phật cái việc cái cổ nó khang, thôi ngừng lại thôi mất cái giọng. Okay, if you stop, then you're not vigorous with your mouth karma. Cái đi ngừng lại cái gì không? Because when you know, there's the only time where you recite quietly is when you sit. Có lúc duy nhất mà quý vị niệm thầm á, thì không ra tiếng. The rest of the time you're supposed to make the sound. Phần còn lại quý vị phải niệm ra tiếng. Is it clear? Don't say that. Don't say I'm going to save my voice. For what? You're not vigorous. All right? And mind karma là cái tâm nghiệp là sao? Meaning that even though you take a break and go to the toilet, you're still reciting silently. Quý vị chẳng hạn quý vị phải cần đi phòng tắm, đi phòng vệ sinh, quý vị vẫn tiếp tục niệm như thường. You always vigorously reciting the Buddha's name all day and all night. Quý vị tinh tấn đến độ mà cái tâm quý vị nó luôn luôn niệm Phật ngày đêm. If you are able to do that, okay, you are planting the causes for rebirth of the Pure Land. Cái nguyện nói là nếu quý vị làm như vậy đó, thì quý vị đang trồng cái nhân để mà đắc vãng sanh ở cõi Tây Phương Cực Lạc. You try to understand too much. This is the problem with you modern. To this thing here. You still can pick it up. How can you pick it? Oh, it's from that far away? Yeah, we'll still get you. Okay. All right. So what happened is the people nowadays are so attached to knowledge. Cái thời buổi này
quý vị là chú trọng cái hiểu biết của quý vị. You need to understand before you do. You need to understand before you're willing to do. Quý vị phải hiểu quý vị mới chịu làm. Okay? And so you keep on asking for information. Quý vị cứ đòi biết. So you acquiring knowledge. And instead of acquiring the right kind of knowledge, you're acquiring junk knowledge instead of the right kind of knowledge. Cái gì muốn biết những cái tri kiến mà nó tạp nhạp, cái tri kiến quan trọng để cái gì tu. All you want when you practice is know enough to get there. Lúc mà tu đó, chỉ muốn biết vừa đủ để mà tới đó thôi. You don't need to know more than that. Biết nhiều hơn nó thành ra. You know more than that, that excess knowledge is simply becomes garbage, becomes an obstruction to your practice. Cái mình biết nhiều quá đó, nó thiệt sự là một cái cản trở, cái chướng ngại trong việc tu hành. I know that most of you like to know a lot more. Quý vị biết quý vị chủ biết cái tri kiến, and you don't realize the more you know, the more you're obstructing yourself. Quý vị không biết nữa, mình biết càng nhiều càng bị cản trở. Okay? I'm not saying you need to stop thinking, you need to stop acquiring knowledge. Thầy không nói là quý vị phải ngừng hiểu biết. Yes. What is your problem? Trong lúc như niệm Phật thì hôm nay thầy lúc mà niệm ra tiếng á, có một câu nhưng mà lúc niệm thầm á, con có rất là nhiều hoàng tục, lúc khi con gục. He says when you make a sound, recite Buddha's name with a sound, it's no problem. But when we went to the silent recitation, her mind has a lot of false thinking. Cô này có nói là lúc mình niệm ra tiếng, ra âm thanh thì không vấn đề hết, mình niệm thầm thì vọng tưởng rất là nhiều. Okay? It should come back. It's coming back. They're behind, yeah. I think so. It shows. Who's coming back? The sound. For the internet. She's in the area where we had no sound, but it's back now, so it'll It's come back now? They'll have a lag, so I think she's before we changed it. It's here now. What I don't understand is it's not even, when I tap here, this is not even registering. It's not on mute, It's not even here, it's not jumping but here. it's not muted. Oh, there you go. Oops. Okay. Mea culpa. My fault. Okay, sorry about that. Yeah, there you go. Now is it registering or not? No. There you go. Okay, sorry about that. So, what is the problem? Cái vấn đề là gì? What to do? Trường hợp như cần làm gì? What do you do? What can she do? The question is, during the silent recitation, she has a hard time concentrating. When the sound, when she recited making sound, it's okay. But it's the silent thing that the silence is just too noisy for her. It's very simple, okay? When you recite the make a sound, lúc mà quý vị tu mà one way to deal with it, một cách mà đối phó nó đó, lúc mà niệm ra tiếng đó, thì lắng tai mà nghe. You pay attention, okay? You listen to your own recitation, okay? Lắng tai nghe cái tiếng niệm Phật của mình thôi. Don't listen to that the one without a head there reciting. Cái người mà không có cổ đó.
See, that's why I talk about vigor. You know, as soon as they're tired, I'm too tired. Have some compassion. Mấy người quý vị mà nói tinh tấn là cứ đem ra chĩa súng bắn thầy ngay lập tức. Thầy sao mà thiếu từ bi vậy? Con đó là khổ sở mà thầy mệt mà thầy còn bắt tu tiếp. When you recite, you make a sound. When you're reciting loudly, then you listen your ears. Lúc mà đang tụng niệm Phật mà có âm thanh đó, thì lắng tai mà nghe âm thanh của mình. You listen to your own sound, not someone else's sound. Okay? So that when you recite silently, you still listen to your own sound and you will hear it in your mind. Lúc đó, lúc mà quý vị niệm thầm á, quý vị lắng tai nghe âm thanh của mình ở trong cái óc á, quý vị sẽ nghe có cái âm thanh. You keep going, you hear your own sound. Anyone has had that? Anyone has seen it happen? Có ai xảy ra như vậy chưa? When you recite silently, you can hear it in your mind. Cái óc quý vị nó nghe được. Lúc mình niệm thầm đó, mình đang nghe được cái âm thanh của mình. You hear your own sound. Yes? Okay? It's commonplace. Okay, that's one way. Một cách là như vậy. When you practice, you learn different things. You don't be like the person I talked this morning. I only do certain things. I don't want to, I said you have to learn more things, more methods. Okay, and the other way is you ignore it. Cái phương pháp thứ nhì là cứ nó ồn kệ nó. You continue. You don't get afflicted. Đừng có phiền não. Your problem is you get afflicted. You say, why am I, when I have so many false thoughts? You don't get afflicted, you keep reciting. Cái trường hợp thứ nhì rất giản dị là quý vị đừng có phiền não. Khi mà niệm mà bị vọng tưởng nhiều vậy, đừng có phiền não. Từ từ nó sẽ hết. You keep reciting and it will go away. That's all there is to it. All right? Don't try to say, why is it was fine this morning and now all of a sudden I can't do it anymore. Đừng có ngồi đó mà nói, tại buổi sáng tôi niệm ngon lành, buổi chiều niệm không được nữa. Chắc đồ ăn sư cô mới nấu. Maybe it's the nun's food at lunchtime. Okay? You don't get afflicted. Đừng có phiền não. That's the key. Because all those noises are simply your obstruction. Những cái ồn ào nó thiệt ra chỉ là chướng ngại của mình thôi. Từ từ nó sẽ hết. Okay? They will die by themselves. You don't need to be afflicted. Đừng có phiền não. All right? That's all there is to it. Nó giản dị như vậy đó. Okay? And again, method number one is you develop the ability to actually to deafen out the rest but of your own sound. Cách thứ nhất thầy dạy chỉ cái vị đó là dùng cái sức chú tâm của mình để mà gạt hết tất cả những âm thanh khác, chỉ còn âm thanh của mình thôi. Đó là cái công phu. It's a skill. Okay? You only listen to yourself. You listen to any other sound. Chỉ nghe cái âm thanh này thôi, không nghe cái gì khác. Mình làm được. You're able to do that eventually. Từ từ sẽ làm được. All right? Yes, sir. Thầy nói là mình niệm thầm, mình nghe cái âm thanh, có phải như hồi mình đi học, mình đọc sách, mình đọc thầm, mình có âm thanh, mình đọc mà. Yeah. Thầm Yeah. Mấy loại như vậy đó. Many of you are able when you recite something, you read something silently, you actually can hear your own sound. It's quite common. Rất là thông thường. She says that it's fine when you're by yourself, but when you did assembly, a lot of sounds, a lot of noises from other people, especially from the Wayno. So if I don't follow, I will not be able to recite at the same pace. What about it? That is what is called, this is a sickness that's called, cái này mà cái bệnh gọi là gì? Bệnh gì vậy Kim? Anyone?
What sickness is this? It's called the sickness of knowing too much. Biết nhiều quá. Okay? When you reside with the assembly, what you do is you follow the way note. Quý vị lúc mà tụng chung đại chúng thì theo cái ông thầy Duy Na mà tụng. Okay? You follow. And you don't have to worry that I'm gonna keep up, I can't keep up with it. Đó, cái loại lo âu nó không cần thiết. You don't have to worry about it. Biết nhiều quá. Mình chỉ theo thôi. It's very simple. You follow the way notes, whether it's the pitch or the pace, you follow the same thing, that's all. Mình theo như vậy thôi. If you're able to hear. Today there's a lady who cannot hear, so she can't really follow. All right? But all you do is you follow. You don't have to worry that you can and that you must follow and you're afraid you're not doing it right. Cái đó lo âu nó không cần thiết. Because you start out with, let me describe it to you. We all have this sickness, by the way. Những người niệm Phật ai cũng bắt đầu cũng như vậy hết. I had that sickness as well. Trước thầy cũng bệnh như vậy luôn đó. Okay? It's very simple. You start with that and you realize all you have to do is you say, I'm gonna follow the way note. Mình chỉ nói bước đầu nó là mình muốn theo cái thầy Duy Na, tụng theo như vậy thôi. And you naturally will happen. You don't have to worry. Tự động nó xảy ra, không cần phải lo. She doesn't get it, không hiểu được. It's about doing, it's not about understanding. Cái này làm được chứ không cần phải hiểu. Chỉ làm thôi. You just do it and you see. Okay? The worry that I'm not following and I must do it this way is not necessary. Ý thầy nói là cái lo âu đó, cái mà nói là tôi phải làm mà đúng như vậy chứ mới đúng, cái đó là cái loại nó không cần thiết. It's natural. You naturally are doing that already. There's no need to worry. Cái vị đang làm như vậy thật lo làm cái gì nữa. Okay? And you adjust. You don't need to worry. She says that then she would recite and all of a sudden she realized that she's off. She's not the same as the sleepy widow. Cô nói là cô đang đụng, lúc cái cô để ý thấy là hình như cô đụng đi khác cái nhịp, khác cái âm thanh của cái người thầy Duy Na mà đang ngai ngủ đó. Okay. Nói thì lúc đó mình chỉnh lại thôi. Big deal. If you're aware of it, you fix it. There's no need to worry. Mình biết thì mình sửa, mình không biết thì kệ thôi. What can you do? You don't know what you're going to do. Why worry about it? See, it's that simple. Cái vị thấy nó giản dị như vậy đó. Mình biết thì mình tự động mình sẽ chỉnh. Mình không biết thì mình làm cồ quạng ráng mà chịu thôi. Hơi sức đâu mà sợ. You see, you're not aware of it. Why worry about it? Because when you become aware, you fix it naturally. You adjust naturally. When you're not aware of it, you can't adjust. So why worry? Then you're not aware. Ngồi đó mà lo là mình phải làm cho đúng, cái đó là không cần thiết. Thấy không? Là cái bệnh đó. It's a sickness. Không có lo, mình làm thôi. You try your best. That's all you can do. Okay? If you're not good enough, we ask you to recite by yourself. Mà tụng dở quá thì chúng tôi sẽ mời cô đi ra tụng riêng một mình. Even if you worry about it, what can you do? See? Mà lo cũng không được nữa. All you do is try your best. Okay? And going back to page 55 here, the Great Compassion Repentance, trở về lại cái trang 55 này. So I plan these seeds for the causes for rebirth of the Pure Land. Tôi trồng cái nhân để đắc được vãng sanh. Okay? By being vigorous with my three karmas, bằng cách tinh tấn tu với tam nghiệp của mình. When this body is relinquished, when I relinquish this body, khi mà tôi xả cái thân này, okay, tôi nguyện là không đi chỗ nào khác. I vow not to go any other destinies except I will be reborn to the Pure Land. Và tôi chỉ nguyện vãng sanh Tây Phương Cực Lạc thôi. What does it mean? Nghĩa là sao?
you are also planting the seeds for you not to go to other destinies, other paths. Quý vị trồng cái nguyện này là trồng cái nhân để quý vị sẽ không đi vào những con đường khác, con đường của lục đạo, meaning you don't go back to the six paths. That's what it means. You make that vow. Okay? So right here it says that I vow to be reborn to the Pure Land by the time that my time is up here. Nói cách khác, ngay đây này là quý vị đang lập cái nguyện rằng là khi mà mãn phần đó, mình sẽ đắc vãng sanh kiếp này. Nowhere else. Không có đi chỗ nào khác hết. Okay? That's how pressing it is. Công việc nó cấp bách như thưa quý vị. You don't want to go anywhere else. Quý vị muốn đi chỗ nào khác, trust me. Especially for you lay people, những cái người tại gia quý vị. Chances are that you will go to the six paths. Thường thường người tại gia quý vị sẽ trở về lục đạo. Okay? You lay people most likely will go back to the six paths. Những người tại gia thường sẽ trở về lục đạo. Why is that? Tại sao như vậy? By force of habit. Ta quen cái thói rồi. You've been doing it. You remember I said when I first started, you've been doing this all this time. Quý vị đã từng làm như vậy rồi. That's what you're going to continue to do. Quý vị sẽ tiếp tục làm như vậy. Phải không cô Hiền Độ? Mình luân hồi quen rồi. Mình rành luân hồi, nghề luân hồi rất là giỏi. Thành ra mình chết mình sẽ không luân hồi tiếp. You've been so skilled, adept at revolving the wheel that it takes you no effort at all. You will be reborn. Most of you will be reborn in the six paths. Quý vị giỏi quá, thành ra thường đại đa số quý vị sẽ trở về lục đạo. Alright? You know the way home. Quý vị biết đường về nhà. Okay? To the animal realm, trở về nhà của cái súc sanh. The hungry ghost realm, trở về nhà trong cõi ngạ quỷ, and so forth. Vân vân. Okay? And he says here, I definitely will attain rebirth. Và tôi nguyện là tôi chắc chắn sẽ đạt được vãng sanh. See right here, it says, I am not willing to wait. Rõ ràng cái nguyện nói là tôi không muốn đợi nữa. I want to go at the end of this life. Tôi muốn đi cái kiếp này, cái mãn phần này. And therefore, I am practicing diligently. Bởi vậy tôi mới tu tinh tấn. Here it refers to the fact that you to practice diligently in order to enter the recitation samadhi. Nói cách khác là quý vị tu tinh tấn để mà nhập được cái niệm Phật tam muội. Is it clear? Does it help? Any other questions? Ai thắc mắc gì khác không? Dạ. Thầy niệm Phật tam muội là trong lúc đó mình đang niệm mà không có ý gì khởi lên thì kêu Phật tam muội. What is Buddha Recitation Samadhi? Does it mean you recite and no thought arises? Not quite. Nó không phải như vậy. When you enter, you recognize it. Cái vị lúc mà nhập được cái vị sẽ biết. Okay? It's not something I'm willing to explain in public. Cái đó những chuyện thầy không giảng cái vị. Okay, không giảng được. Giảng rồi mấy người khác, người tại gia với xuất gia bắt chước như con vẹt vậy. Nó tôi biết hết. See, I avoid explaining in detail these, give you this type of detail because this type of information. Because you bookworms, we hear about it, and then you think you got it, and you brag about it. Khoác lác. All right. Any other questions? Ai thắc mắc gì khác không?
Where are we? Ở đâu ha? So we recite the Buddha's name. I'm come from a very simple-minded way, where you recite the Buddha's name with the express purpose of entering this recitation samadhi. Thầy tu rất là giản dị, thầy niệm Phật để mà đắc tam muội. Every time I recite the Buddha's name is to enter this Buddha Recitation samadhi. That's what it means here in this page, like the plant, the causes for rebirth of the Pure Land. Cái đó là trong cái nguyện nó nói như vậy là tôi tinh tấn tôi tu để trồng cái nhân để vãng sanh. Okay. And actually it's a little bit broader that if you don't make it, then you in the future lifetime you'll be able to become even more vigorous. Quý vị không tu mà không tinh tấn, mà không đủ tinh tấn để mà nhập cái tam muội, thì trong cái hy vọng kiếp sau quý vị sẽ gặp lại cái pháp này, sẽ biết tu tinh tấn hơn một tí nữa. Oh, the one use of this vow as well is that if you don't make it this lifetime, next time you encounter the Pure Land Dharma again, you will have the chance to be even more vigorous than this time. That's what this vow has, the effect of doing. Cái nguyện này nó có tuyệt vời như vậy, nó có cái dùng là sau này quý vị sẽ tinh tấn hơn nữa. Okay? Because it takes vigor. Cái này muốn vào cái tam muội là quý vị phải tinh tấn. One of a very simple way, some simple cause for you to enter this Buddha Recitation samadhi is vigor. Nói cách khác, quý vị muốn nhập vào cái tam muội là quý vị phải tinh tấn. Okay? You drop everything, bỏ hết tất cả. Okay. You have to keep this in mind. What it takes is vigor. Cái này là cái bí mật mà quý vị biết muốn nhập tam muội là phải tinh tấn. And we know about that from China already. Cái này là trong thiền tông chúng tôi biết rồi. Okay? We know in a Chan school, we know it already. And the Pure Land, they are formulated and we know it already. Mà chúng tôi biết cái chuyện này đã trong cái công phu thiền á. Cái này chỉ là một cái loại công phu thiền. It's only one form of Chan practice, that's all. Yes? Question? No? All right. If you have no questions, I have nothing else to say. Cái vị có thắc mắc này thì không có muốn nói thêm nữa. Yes, sir. No? Don't be shy. You have questions, now is the time to ask. Cái cô này, em bé này, nó có nhiều thắc mắc, nó nhằm hỏi. Don't be shy now. Okay? Why? Okay. You have a lot of questions, I know. Don't be afraid to ask. Đừng có sợ. Okay. Just don't ask anything I cannot answer. That's all I ask. Hỏi những câu hỏi thầy trả lời được, đừng hỏi mấy câu hỏi trả lời không được, nó thấy buồn lắm. Nãy con đọc cái của thập tổ mà bác tổ thì cũng nói như thầy đó. Tức là tin chắc như vậy rồi thì tập thử khỏe. Một ngày 100.000 câu hoặc là 70.000, 50.000, 30.000 cứ thời khóa vậy là đừng có thắc mắc, cứ tới. Nhưng thầy nói biết nhiều là thật. Khi mà nói dùng cái chữ số là 100.000, 50.000 đó là cái tinh tấn đó. Tại mình làm không tinh tấn niệm không kịp. Thành đó là một cái phương tiện để mà tu cái tinh tấn. Master Xian Chu also added another detail very interesting. He says the patriarchs, the Pure Land patriarchs said that the same vein I just explained to you. They said that don't worry about the recitation samadhi. You just make sure you recite the Buddha's name 50 times a day, 100 times a day. Là các tổ sư tịnh độ nói rằng quý vị đừng có suy nghĩ gì nhiều, đừng có lo âu gì nhiều, mà chỉ cần niệm Phật
50.000 biến, 100.000 biến thôi. Thì ý nghĩa cái đó là cái tinh tấn đó. Tại vì sao? Tại vì cái vì niệm một ngày mà niệm 100.000 cái hồng danh Phật, 50.000 hồng danh Phật, niệm không kịp đâu. I assure you, if you have to recite 50 times the Buddha's name each day, 100,000 times a day, you won't have enough time. You don't have enough time to talk. You don't have enough time to eat. Ăn không kịp, nói chuyện không kịp. Okay? That's what it takes. Yes. Yeah, you can look it up in the scriptures. Trong cái khi mà cái chú vãng sanh đó, it said, for example, I believe you recite like 40,000 times, then you attain rebirth. Cái vị như có nói, có phần nói là cái vị tụng cái chú vãng sanh 4 vạn biến đó, thì cái vị sẽ đắc được vãng sanh, something like that. I haven't tried it, so I don't know. Thầy chưa thử này. Okay. So I can't comment on that. Thầy không biết những cái chuyện đó. All right. You're most welcome to try. Cái gì có thể thử. My gut feeling is it's not the way it sounds. Nó không phải như cái vị tưởng đâu. You recite 40,000 times, chances are that you won't attain rebirth either. Thầy không thử, tại thầy biết là nếu mà thử, nhiều người nói cái vị như vậy, đại đa số quý vị tụng 40.000 biến xong tới chửi thầy, mắng thầy, tại sao tôi tụng 40.000 biến mà tôi vẫn còn kẹt ở đây. Because if I tell you so in the future, you know, after you recite 40,000 times, you tell, hey master, yeah, I'm still stuck here. I say, yeah, it's because you're not doing it right. Cái vị cứ nghe là 40 vạn biến, cái vị nghĩ là nó dễ lắm, nghĩa là chỉ tụng thôi. No, it's a lot more. When they say recite, it's not the same as your recitation. You should recite with one mind, single-mindedly, not with your, with your head, full thought. Cái vị tụng 40.000 biến, cái đầu nó toàn là vọng tưởng không, tụng cũng như vậy thôi. Okay? Any other questions? Đừng có tưởng bở. Don't be so self-confident. Don't be such a cheapskate, thinking I recite 40,000 times and then I goof off. No, 40,000 times with some conditions. 4 vạn biến như vậy là nó có cái điều kiện, nó phải dễ như vậy. Just like the Buddha says, recite my name 10 times. One mind unconfused, you done. Như Đức Phật nói đó, cái vị niệm Phật á, hồng danh của ta đó, 10 biến mà nhất tâm bất loạn á, nghe rất giản dị mà không ai làm được hết. It's so simple, yet very few people can do it. Okay? Yes. More questions? Repeat, I couldn't hear you. You have to speak louder. No, this Buddha Recitation Samadhi is only for the Buddha's name. Whether there's Samadhi for the mantra is different kind of Samadhi. They're all different. Okay? When we talk about the Recitation Samadhi, the Buddha Recitation Samadhi is actually, it's a different kind of Samadhi than the Tantra Samadhi, Tantra Recitation Samadhi. Okay. Mỗi cái pháp nó có cái định nó khác nhau. That is why in Mahayana you have a billion different types of samadhis. Bởi bên Đại Thừa chúng ta nó có đủ loại định hết đó. Whereas in Hinayana they have very few. Bên ngược lại bên Nguyên Thủy họ rất là ít. Alright? We have countless samadhis. Bên Nguyên Đại Thừa chúng ta nó vô lượng vô biên cái định.
khác nhau. All right. So, for example, my master Shinhua is specialized in tantra. Như ngài Tiến Hóa đó, ngài là chuyên về cái mật tông. That's how he became enlightened. Ngài giác ngộ nhờ tu mật tông. That's why he understands about samadhis of tantras. Bởi vì ngài hiểu được những cái định của bên mật tông. Alright. Whereas my interest is more on Pure Land and chant. Ngược lại bên thầy, thầy thiên về cái thiền, với là về cái tịnh độ hơn là mật tông. Okay. My interest is more on the chant and the Pure Land side. Okay. Chant in order to help people become enlightened. Thiền để giúp quý vị đắc giác ngộ. Pure Land is in order to help people who cannot help themselves get out. Tịnh độ là để giúp những cái người mà không có đủ sức mà tự giúp mình đó, để giúp họ thoát đi. Alright. So my interest, my path is different. Cái con đường thầy đi nó khác. That's why I expand more on the Pure Land, on the chant than my master. Bởi vì thầy mới giảng nhiều hơn về thiền, mới nhiều hơn về tịnh độ hơn là ngài Tiến Hóa. Whereas my master, you notice he explained a lot more about tantras. Ngược lại ngài Tiến Hóa giảng mấy cái mật tông nhiều hơn. He wrote a book on the Great Compassion, Dharma. Okay, giảng cái kinh về cái chú Đại Bi. Okay, he's very